bên tất cả phê đen chúng ta ôm yên đời. Ngài mình còn thơ anh như hên với bóng phút giây chưa hề rời. Xuống qua mấy lần chung đến chiều xa xưa, tình cờ gặp nhau hai đứa cùng đơn vị, không ngăn được nỗi mừng. Anh kể tôi nghe ngày anh mới ra trường, xa cách nhau mấy năm rồi, nhắc chuyện xưa thấy buồn. Học cho ngồi chung lớp, bây giờ chung chỉ hướng. Tôi kể anh nghe bọn mình lúc chia tay, đêm tường sực trôi giá từ âu thơ. 10 năm cách biệt, 10 năm nhung nhớ thấy thương nhau phút này. Chẳng đêm hai người chưa hết chuyện tâm tư, tiếng sương rơi lạnh đầy. Mình vừa hàng quyền nghe tâm hồn xao xuyến, muốn đêm nay thật dài. Bao nhiêu ân tình xin gói tròn hôm sau, hẹn gặp lại nhau xa cách từ lâu rồi. Hơn 20 tuổi đời ngược về dị vãng, một đêm trắng tâm sự. Về dị vãng một đêm trắng tâm sương.